Xin chào các quý cô nội trợ đảm đang. Hôm nay chú Nhộng Tito quyết định trổ tài vào bếp để chiều lòng cái bụng đói. Nhưng xem kìa, đời không như là mơ đâu nhé. Bếp cứ kêu tít tít, báo lỗi liên tục như đang dỗi người yêu. Bát súp thì vẫn lạnh tê tái, còn bụng Tito thì đã bắt đầu đánh trống biểu tình rồi đây này. Thử đổi sang chiếc nồi gang cũ kỹ của bà nội xem sao. Ôi chu choa, nước sôi sùng sục ngay lập tức. Chiếc bếp này quả là kén cá chọn canh số 1 luôn chị em ạ. Điểm cộng là nấu xong mà mặt bếp vẫn mát rượi, không nóng hầm hập như cái lò bát quái của bếp ga. Chị em tha hồ nấu nướng mà không sợ hỏng ra tay nhé. Ủa, không có lửa thì nhiệt ở đâu ra? Để Tito soi cho các chị em xem nội thất bên dưới mặt kính này nhé. Toàn là dây đồng xịn, quấn tròn như cái mê cung. Khi bật bếp, dòng điện chạy vèo vèo qua cuộn dây này. Nhưng nó không trực tiếp làm nóng đâu, mà đang âm thầm tạo ra một thứ ma thuật vô hình để tìm kiếm đối tượng. Tada! Đó là từ trường. Những đường sức từ này đang nhảy múa, sẵn sàng xuyên qua mặt kính để đi tìm một nửa đích thực là cái đáy nồi. Nghe cứ như phim tình cảm. Thế nhưng, từ trường này cực kỳ khó tính. Nó chỉ yêu những anh nồi nào có tấm lòng từ tính thôi. Để xem nó chốt đơn với anh nồi nào nhé chị em. Khi từ trường thả thính, các electron trong đáy nồi sắt không ngồi yên đâu. Chúng bắt đầu chạy nhảy, rung động điên cuồng như chị em mình thấy bảng sơ 70% vậy đó. Sự rung động này tạo ra những dòng điện xoáy tít mù, gọi là dòng điện phao câu. Chị em cứ tưởng tượng nó như những vòng xoáy định mệnh, làm nóng đáy nồi trong chớp mắt. Nhưng sắt lại rất cứng đầu, nó không cho dòng điện đi qua dễ dàng. Chính sự kháng cự mãnh liệt này đã tạo ra ma sát và sinh nhiệt, làm nồi nóng hừng hực. Còn mấy anh nồi nhôm thì sao? Vì không có từ tính, các anh ấy chỉ đứng ngơ ngác nhìn từ trường đi qua. Kết quả là bếp rỗi, hiện ngay chữ E không đỏ chót. Mẹo siêu dễ cho các chị em đây. Hãy mang theo một thỏi nam châm khi đi mua nồi. Cứ hít cục một cái thật chắc là bếp nhà mình sẽ gật đầu ngay. Hoặc chị em cứ soi kỹ dưới đáy nồi, thấy biểu tượng hình lò xo xoắn kèm chữ induction là chuẩn. Có giấy khai sinh này thì bếp từ nào cũng phải nhận mặt thôi. Lưu ý là đáy nồi phải phẳng lì và dày dặn nhé. Nồi mà đáy cong vênh là từ trường không bắt sóng được đâu. Lại báo lỗi E không như chơi đấy chị em ạ. Chọn đúng nồi là bếp ngoan ngay. Vừa nấu nhanh, tiết kiệm điện, lại còn sạch sẽ tinh tươm. Đúng là vợ đảm bếp sinh là có thật đúng không các chị em? Nhiều chị em cứ tưởng mặt kính là bất tử, nên vừa nấu xong đã dội ngay nước lạnh cho sạch. Khoan đã nào, sốc nhiệt là nứt kính, đi tong cả tháng lương đó. Khi nhiệt độ thay đổi đột ngột, kính co giãn không kịp sẽ gây ra những vết nứt đau lòng. Hãy đợi em bếp nguội lòng khoảng 15 phút rồi hãy lau chùi nhé. Một sai lầm là vừa nấu xong đã rút phích cắm ngay. Đừng làm thế. Hãy để quật gió vù vù thêm vài phút để đẩy hết khí nóng ra ngoài bảo vệ linh kiện. Muốn bếp sáng bóng mà không tốn tiền, chị em cứ dùng ít giấm hoặc nước chanh lau nhẹ là xong. Vừa sạch bong kim kít, vừa bảo vệ da tay, cực kỳ rẻ. Tuyệt đối đừng dùng miếng cọ sắt tra tấn mặt bếp nhé. Những vết xước đó làm bếp xấu và truyền nhiệt kém. Hãy nhẹ nhàng nâng niu bằng khăn mềm thôi các chị đẹp. Nhà có trẻ nhỏ hay mèo thích leo trèo thì đừng quên nút khóa trẻ em nhé. Đây là bùa hộ mệnh giúp chị em yên tâm làm việc khác mà không lo. Tóm lại, dùng bếp từ là khoản đầu tư siêu hời. Nấu nhanh, vệ sinh dễ, lại còn sang chảnh và an toàn. Đúng là chân ái của gian bếp hiện đại rồi. Nhớ kỹ 4 chữ vàng, thử nam châm, chọn đáy phẳng, xem chữ induction và chỉ lau khăn mềm. Chúc các chị em luôn có những bữa cơm ngon canh ngọt nhé. Đôi khi chị em muốn luộc quả trứng bằng cái ca bé xíu, nhưng bếp lại tiếp tục hiện chữ E không. Ủa, nồi inox xịn mà, sao bếp vẫn lắc đầu từ chối? Bí mật là bếp có tiêu chuẩn vòng eo đấy. Nếu đáy nồi quá nhỏ, từ trường không nhận diện được. Kích thước phải chiếm ít nhất nửa vùng nấu mới bắt được nhau. Thế nên khi mua nồi, hãy chọn size xứng đôi vừa lứa với vùng nấu. Nhỏ quá bếp chê, to quá lại nóng không đều, cứ vừa khít là tuyệt vời nhất. Hãy cùng Tito soi gầm bếp một chút. Chị em có hay nhét đủ thứ túi ni lông, rổ nhựa ở dưới không? Cẩn thận nhé, em bếp đang bị ngộp thở đấy. Quạt gió cần không gian để đẩy khí nóng ra ngoài. Nếu gầm bếp quá chật chội, nhiệt độ tích tụ sẽ làm giảm tuổi thọ của các linh kiện điện tử. Giải pháp, hãy dọn dẹp gầm bếp thật thông thoáng. Bếp có mát mẻ thì nấu ăn mới bền bỉ, giúp chị em tiết kiệm được khối tiền sửa chữa lâu dài. Đã bao giờ chị em bực mình vì nấu chế độ nhỏ mà bếp cứ bật tắt liên tục làm nước sôi bùng rồi lặng ngắt chưa? Đó là bếp đời cũ. Nhưng với công nghệ inverter thần thánh, nhiệt độ sẽ duy trì lưu dư cực kỳ ổn định. Giống như bạn đang đi bộ đều bước, vừa êm ái vừa tiết kiệm. Công nghệ này tiết kiệm tới 30% điện năng mỗi tháng. Chị em tha hồ hầm xương, kho cá mà không lo hóa đơn tiền điện làm đau ví nữa. Lưu ý sống còn, bếp từ là tay chơi công suất lớn.
Đừng bao giờ cắm chung với tủ lạnh hay lò vi sóng vào cùng ổ cắm, cháy nổ như chơi. Hãy lắp cho em bếp một chiếc Aptomat riêng và dùng dây điện đủ to. Đây chính là vệ sĩ thầm lặng bảo vệ cả gia đình khỏi sự cố. Giờ thì chị em đã tự tin thuần hóa chiếc bếp từ này chưa? Không còn lỗi E0, không lo nứt kính, lại tiết kiệm điện. Đúng là bếp xinh, cơm ngon. Tổng kết, muốn không lỗi E0, nhớ 2 bùa hộ mệnh, nam châm phải hít chặt và phải có logo induction dưới đáy nồi mới chuẩn nhé. Nhớ luật vòng eo, nồi không quá nhỏ, đáy phẳng lì để từ trường dễ dàng bắt sóng và truyền nhiệt nhanh như người yêu cũ chờ mặt. Nấu xong đừng rút điện ngay, hãy để quạt tản nhiệt và chỉ dùng khăn mềm vuốt ve mặt kính thôi. Tuyệt đối đừng dùng đồ sắc nhọn nhé các chị. Đầu tư Aptomat riêng là cách yêu thương gia đình thông minh nhất, vừa bảo vệ điện, vừa giúp em bếp bền bỉ theo năm tháng cùng chúng ta. Tri thức không ở đâu xa, nó nằm ngay trong chính gian bếp. Hiểu về công nghệ giúp chúng ta nâng tầm cuộc sống và bảo vệ hạnh phúc mỗi ngày. Chị em còn gặp pha khó đỡ nào với bếp từ không? Hay muốn Tito giải mã dụng cụ nào tiếp theo? Để lại bình luận cho Tito biết nhé. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình kỳ thú tiếp theo cùng Kén Tri Thức. Kén Tri Thức, nơi tri thức hóa bướm. Hẹn gặp lại các bạn trong những video khám phá đầy bất ngờ sắp tới.